ăn sườn heo của Ngô Thiến và Đàm Tùng Vận, ai khiến bạn ấn tượng hơn, ăn hết chiều sâu của nhân vật. Trong bộ phim truyền hình Sáu Chị Em, vai diễn của Hạ Gia Hoàng đã để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mọi người. Cô không chỉ là một người phụ nữ mạnh mẽ, đảm đang trong công việc mà còn là một người vợ vừa mới lên chức mẹ. Cô ấy sở hữu sự kiên trì và quyết tâm đáng ngưỡng mộ. Đối mặt với áp lực kép của công việc và gia đình, cô ấy vẫn dũng cảm chọn quay lại làm việc. Thậm chí còn quay lại nơi làm việc trước khi hoàn thành kỳ nghỉ sinh con. Hành động này có vẻ như là sự cống hiến cho sự nghiệp. Nhưng thực chất nó cũng bộc lộ tình thế tiến thoái lưỡng nan mà nhiều phụ nữ trong xã hội hiện đại phải đối mặt, tìm kiếm sự cân bằng giữa trách nhiệm gia đình nặng nề và sự phát triển sự nghiệp. Và thường phải hy sinh áp lực và sự hình trói chặt cuộc sống của cô. Việc khắc họa nhân vật Hà Gia Hoàng phản ánh kỳ vọng kép của xã hội đối với phụ nữ trong vai trò công việc và gia đình, khiến mọi người đồng cảm. Khi nói đến thói quen ăn uống, Hye Ji-ahon chắc chắn là một người sành ăn điển hình. Tuy nhiên, mặc dù rất thích ăn uống nhưng cô ấy lại không giỏi nấu ăn. Bối cảnh này làm cho nhân vật của cô ấy trở nên sống động hơn và trông dễ gần và đáng yêu. Mỗi lần cô ấy thể hiện tình yêu của mình với đồ ăn, đặc biệt là khi nhìn thấy một đĩa sườn heo xa hoa. Đôi mắt háo hức của cô ấy dường như khiến khán giả như nán lại trong thế giới ngon lành. Điều thậm chí còn ấm lòng hơn nữa là tài nấu ăn của chồng cô, Phương Đào, đã trở thành điểm nhấn trong cuộc sống của cô. Tuy Hạ Gia Hoan không giỏi nấu ăn nhưng Phương Đào lại rất giỏi nấu ăn và chăm sóc. Cũng cho thấy một sự hiểu ngầm khác ở các cặp đôi hiện đại, người đàn ông không còn là người trồng trọt theo nghĩa truyền thống nữa mà cả hai cùng chia sẻ việc nhà và trách nhiệm. Thông qua những chi tiết nhỏ như thế này, bộ phim truyền tải giá trị gia đình ấm áp và bình đẳng. Trong cảnh ăn uống, diễn xuất của Hạ Gia Hoàng thực sự là kinh điển. Cách ăn uống vụng về của cô trong vở kịch không hề khoa trương, thậm chí còn có chút vụng về dễ thương, hoàn toàn không giống với hình ảnh của những người nổi tiếng. Tính cách sành ăn bộc lộ một cách tự nhiên này khiến nhân vật trở nên chân thực hơn và khiến khán giả cảm thấy cô ấy thực tế hơn. Bản chất chân thật toát ra từ bên trong này khiến mọi người mỉm cười, như thể người đó là một người bạn đang ở ngay bên cạnh bạn. So sánh mà nói, tuy Đàm Tùng Vận trong nhân danh gia tộc về cũng ăn sườn, nhưng diễn xuất của cô có chút yển, như thể xương sườn không đi vào bụng mà chỉ là đạo cụ nhàm chán. Khoảng cách này khiến chúng ta thở dài rằng diễn xuất của các cảnh ăn uống thực sự là một chi tiết không thể bỏ qua. Đó không chỉ là diễn xuất của diễn viên mà còn là sự truyền tải cảm xúc và một phần sức sống của nhân vật. Tất nhiên, cảnh ăn uống không chỉ đơn thuần là hành động ăn uống. Chúng còn thể hiện cảm xúc và tính cách ở mức độ sâu sắc hơn. Trong Sáu Chị Em, Hạ Gia Hoan thể hiện sự hào phóng, thẳng thắn qua khẩu vị ăn uống của mình. Đồng thời thể hiện sự thấu hiểu và tình yêu ngầm giữa chồng Phương Đào qua tài nấu ăn của anh. Ăn uống dường như đã trở thành một hình thức giao tiếp thầm lặng trong cuộc sống chung của họ. Hai người ngồi đối diện nhau bên bàn ăn, tận hưởng khoảng thời gian giản dị và tươi đẹp này, như thể đây là cảnh tượng ấm áp nhất trên thế giới. Điều này cũng nhắc nhở chúng ta trong nhiều khoảnh khắc, sự ấm áp của gia đình không nhất thiết đòi hỏi những lời hoa mỹ, mà là một bữa tối chung hoặc tiếng cười thoải mái trong bếp. Sự quyến rũ của những cảnh ăn uống nằm ở khả năng truyền tải những cảm xúc chân thành nhất qua những chi tiết bình dị nhất. Tuy nhiên, không phải mọi cảnh ăn uống trong phim đều có thể tự nhiên và trôi chảy như vậy. Chúng ta đã thấy nhiều diễn viên diễn trong các cảnh ăn uống. Đôi khi ăn uống chỉ là một hành động chuyển tiếp, thiếu sự kết tụ cảm xúc và chiều sâu của nhân vật. Ví dụ, cảnh ăn uống trong một số tác phẩm có thể trông rất tinh tế, nhưng chúng luôn mang lại cho người xem cảm giác giả tạo. Như thể diễn viên chỉ đang thực hiện những động tác máy móc để hoàn thành một nhiệm vụ nào đó. Kiểu biểu diễn này, dù là sự sắp xếp của đạo diễn hay diễn xuất của diễn viên, đều có vẻ hơi cảm. Ngược lại,
Những tác phẩm có thể diễn tả cảm xúc trong cảnh ăn uống luôn mang lại cho mọi người cảm xúc sâu sắc hơn. Bản chất của những cảnh ăn uống nằm ở khả năng bộc lộ thế giới nội tâm của nhân vật thông qua những chi tiết tinh tế. Khi nhìn thấy nụ cười mãn nguyện của Hạ Gia Hoan vì bữa tối thịnh soạn, hay dáng vẻ bận rộn trong bếp của Phương Đào, chúng ta dường như có thể cảm nhận được sự ấm áp của gia đình và sự thấu hiểu ngầm giữa vợ chồng. Sự biểu lộ cảm xúc tinh tế này thường diễn ra trong im lặng, nhưng nó có thể khơi dậy những gợn sóng ấm áp trong trái tim khán giả. Đây là lý do tại sao, mặc dù cảnh ăn uống có vẻ đơn giản nhưng chúng có thể mang trong mình những cảm xúc và câu chuyện phong phú đến vậy. Trong phim truyền hình hiện đại, cảnh ăn uống không chỉ là chi tiết của cuộc sống. Chúng đã trở thành cầu nối truyền tải cảm xúc và là cách để các nhân vật người biết đến Ngô Thiến qua yêu em. Mặc dù nữ chính của bộ phim này là Đường Yên thay vì Ngô Thiến, nhưng Triệu Mặc Thịnh trẻ tuổi lại thông minh, rất hợp với Ngô Thiến 22 tuổi. Mặc dù chỉ xuất hiện vài tập, nhưng Triệu Mặc Thịnh trẻ tuổi đã khiến nhiều người biết đến Ngô Thiến, mỹ nhân của trường Đại học Vũ Hán. Ngô Thiến có ngoại hình rất dễ nhận biết. Đặc biệt là nụ cười rạng rỡ và diễn xuất của cô cũng rất có hồn. Sau nhiều năm ra mắt, Ngô Thiến cũng đã tham gia diễn xuất trong nhiều bộ phim điện ảnh và truyền hình được khán giả yêu thích. Bao gồm Ê đêm của Cẩm, Ê bạn trai tuyệt vời của tôi, Ê chuyện tình trong cung điện của Như Ý y vân vân. Nhưng theo tuổi tác tăng lên, đặc biệt là sau khi trải qua hôn nhân thất bại, nhiều người nói Ngô Thiến trông tiều tụy, ánh mắt không có chút ánh sáng nào. Cho nên, khán giả luôn cảm thấy 2 năm tâm linh, nhiều nội dung. Đây cũng có thể là lý do tại sao Ngô Thiến có thể diễn xuất thành công vai diễn Hạ Giai Hoan trong 6 chị em. Mặc dù hầu hết các diễn viên trong bộ phim này đều gây tranh cãi, nhưng Hạ Giai Hoan do Ngô Thiến thủ vai lại nhận được ít lời phàn nàn nhất từ khán giả. Khi mới xuất hiện, He Ji-a-hun là một người sành ăn, nhưng theo thời gian, sự nghiệp và cuộc sống tình cảm của He Ji-a-hun có nhiều bước ngoặt lớn. Sự nắm bắt vai diễn của Ukian trở nên cân nhắc hơn khi He Ji-a-hun trở nên thực tế hơn. Vì vậy, chất lượng của một cảnh ăn uống có liên quan chặt chẽ đến diễn xuất của diễn viên và thiết kế kịch bản. Nó không chỉ đòi hỏi kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của các diễn viên mà còn đòi hỏi sự chỉ đạo cẩn thận của đạo diễn và nắm bắt chính xác cảm xúc của nhân vật. Chỉ khi có sự kết hợp hiệu quả của các yếu tố sáng trong câu chuyện và để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả. Sự thành công của một cảnh ăn uống thường quyết định tính ba chiều của nhân vật và sự cộng hưởng của khán giả. Và những cảm xúc mà nó truyền tải cũng có thể vô hình đưa khán giả đến gần hơn với các nhân vật trong vở kịch.